Chào mừng bạn đến với kênh YouTube Bản tin 24 giờ. Hãy nhấn đăng ký và like để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn và chúc các bạn có những giây phút thư giãn vui vẻ. Olympic Pháp thua đậm tới khó tin ở trận ra quân tại Olympic 2020. Trong trận ra quân ở Olympic 2020, đội Olympic Pháp đã bất ngờ hứng chịu thất bại nặng nề với tỷ số 1-4 trước Olympic Mexico. Dù không mang tới Nhật Bản đội hình quá mạnh nhưng Olympic Pháp vẫn được đánh giá là ứng cử viên hàng đầu cho tấm huy chương vàng Olympic 2020. Thực tế, họ đã tung ra sân đội hình gần như mạnh nhất trong trận ra quân với Olympic Mexico. Trong đó, cả hai cầu thủ quá tuổi của Olympic Pháp là tiền vệ Thao Vin và tiền đạo Gignac đều xuất phát ngay từ đầu. Họ đều là những người đang chơi bóng ở Mexico nên hiểu rõ lối chơi của đối thủ, thế nhưng, cơn địa chấn đã xảy ra. Olympic Pháp đã bất ngờ hứng chịu thảm bại với tỷ số 1-4 trước đại diện của CONCACAF. Đây là một trong những thất bại nặng nề nhất của bóng đá Pháp tại sân chơi Olympic. Bước vào trận đấu này, Olympic Pháp chủ động đẩy cao đội hình chơi tấn công. Tuy nhiên, Olympic Mexico lại cho thấy sự nguy hiểm với những đòn phản công sắc lẹm. Phút 17, Olympic Mexico đã có cơ hội tuyệt vời để mở tỷ số. Cú dứt điểm của Vega đã hạ gục thủ thành Bernardoni nhưng lại bị hậu vệ Olympic Pháp cứu thua trên vạch vôi. Tuy nhiên, sang hiệp 2, Olympic Pháp đã không còn may mắn như vậy, chỉ 2 phút sau khi hiệp đấu này, họ đã hứng chịu bàn thua. Diego Lainez đã treo bóng rất thuận lợi để Alexis Vega đánh đầu tung lưới thủ thành Bernardoni, 1-0 Olympic Mexico vươn lên dẫn trước. Chưa kịp hoàn hồn sau bàn thua này, Olympic Pháp tiếp tục hứng chịu cú sốc tiếp theo. Phút 54, Sebastian Cordova đã tận dụng rất tốt sai lầm không kèm người của hàng thủ Olympic. Cầu thủ này đã thoát xuống trong tư thế chống trải, trước khi dễ dàng hạ gục thủ thành Bernardoni, nâng tỷ số lên 2-0. Sau bàn thua này, Olympic Pháp đã dồn lên tấn công mạnh mẽ. Phút 69, hy vọng nhen nhóm cho Olympic Pháp khi Gonzalo Muani đã ngã trong vòng cấm. Trọng tài cho đội bóng xứ Lục Lăng hưởng phạt đền và Gignac đã thực hiện thành công, rút ngắn tỷ số xuống 1-2. Tuy nhiên, trong thời điểm cuối trận, Olympic Pháp lại tỏ ra mất tập trung trong khâu phòng ngự trong bối cảnh dồn lên tìm kiếm bàn thắng. Hệ quả, Uzie Antuna và Eduardo Azuzet đã ghi liên tiếp 2 bàn cho Olympic Mexico ở các phút 80 và 90, để ấn định chiến thắng 4-1 cho Olympic Mexico. Với thất bại này, Olympic Pháp đã đặt mình vào thế khó, họ cần phải thắng Olympic Nhật Bản và Olympic Nam Phi mới hy vọng giành vé đi tiếp. Trong khi đó, Olympic Mexico đang có cơ hội lớn đi tiếp khi vượt qua đối thủ mạnh nhất bảng. Đội hình thi đấu Olympic Mexico: Ochoa, Vaque, Sanchez, Monte, Zomo, Rodriguez, Martin, Azuzet 88, Azuzet, Cordova, Equive 72, Lainez, Antuna 72, Vega, Avazazo 84, Olympic Pháp: Bernardoni, Michelin, Sanan, Kalulu, K, 390, Sa, BK 60, Savanier, Lefi, Nozin, Muani 60, Gignac, Thao Vin, H Long.